Nay giới thiệu bảo cái con lê ma răng, cái thương hiệu ma răng thì của Nhật Bản, nhưng mà con này thì cái thời điểm ra mắt nó vẫn còn là của Mỹ. Con này được thiết kế sản xuất và các cái linh kiện cao cấp gần như là đến từ Mỹ nha. Cái con ma răng model mình nhắc đến các bạn ngày hôm nay đó là 1040, cái thiết kế size của nó khoảng 37 38 gì đó. Mặt tiền của nó là màu nhôm, mặt tiền nó là nhôm bạc, chỉnh backstrap và cái cần kéo có lâu nét luôn, máy rất là đẹp, rất là đẹp nha. Có cái nút này thì nó hơi bị trầy xíu đây, còn đây là lò nét, ở đây này có một xíu trầy. Giá cực kỳ hấp dẫn luôn, chạy 4 sao sắc của ma răng mình bán chỉ có 5 triệu 300 ngàn thôi, 5 triệu 300 ngàn thôi nha. Lưng cực kỳ đẹp, nhìn vào đây là chúng ta thấy 4 sao sắc rồi, quá đẹp luôn. Rất là đáng sở hữu, nó đánh được những cái dòng loa cực kỳ lớn như là JBL 4425, JBL L100, và mình đã thử các cái dòng loa Tannoy đánh cũng cực kỳ hay. Bây giờ quay ra phía sau cho các bạn xem nha. Đây. Các bạn thấy là ở làm tại Thung lũng Mặt Trời, Sun Valley, California, USA nha. Đó. 80W. Ôi. Cổng kết nối AUX Thunderphone. Rồi, tép đầy đủ. Nào có nhu cầu hãy liên hệ mình. Con này thì đánh được hai cặp loa. Rồi. Máy móc cực kỳ đẹp, chỉ có chỗ cái nút này thì nó bị trầy cái vành này thôi. Và ở dưới này một xíu đây, còn lại cực kỳ đẹp. Bát trép là lâu nét. Từ đó những đêm
tôi lắng cả một đời mỗi tình thời xa. Giờ đây đường hoài lối mơ gió về buồn nào rơi qua phố buồn chạnh lòng bao nhớ thương chuyện tình yêu vẫn vương. Ngày xưa đường mưa ướt ê chề cùng đưa đón nhau về thăm tôi nhân tình trẻ. Một người sáng ngang cuộc đời, một người đêm tay gối, chia ly có gì vui. Trời mưa nghe ra bao tim xô anh vào kỷ niệm thao thức trọn cả một đêm. Chờ em đêm vắng với cô đơn, vẫn nhớ nhau biết em giờ có buồn. Và từ đó những đêm trời mưa gió thấu chân người tình nhau, nỗi nắng cả một đời mỗi tình thời xa. Giờ đây đường hai lối mưa gió về buồn nào. Nỗi nắng cả ngàn đời mỗi tình thời xa anh.